Bạn có thể không cần quá quan tâm đến các bộ luật của Việt Nam, cũng không cần quá chú tâm đến các cuộc họp của Quốc hội. Nhưng có một thứ bạn phải quan tâm, đó chính là hiến pháp. Hiến pháp nghe có vẻ xa vời với người dân bình thường, nhưng thật ra lại rất gần gũi. Bạn có thể đi du học, đi du lịch đến các nước như hiện nay là do hiến pháp năm 1992 quy định Việt Nam sẽ làm bạn với tất cả các nước. Trước đó, bạn chỉ được phép đến các nước xã hội chủ nghĩa và chỉ có người dân những nước này mới dễ dàng đến Việt Nam. Tương tự như thế, nếu bạn có thể mở công ty hay làm việc cho các công ty tư nhân, đó cũng chính là nhờ bản hiến pháp 1992 cho phép Việt Nam tái lập nền kinh tế thị trường. Trước đó, bạn chỉ có thể làm việc trong các xí nghiệp của nhà nước. Do đó, hiến pháp sẽ quyết định cuộc sống, tương lai của bạn. Việt Nam đã ban hành nhiều bản hiến pháp, nhưng không phải bản hiến pháp nào cũng mang đến những điều tốt đẹp. Có bản hiến pháp đã dẫn đất nước đến gần bờ vực sụp đổ. Trong năm nay, Quốc hội sẽ sửa đổi một số điều của hiến pháp năm 2013 và theo Tổng Bí thư Tô Lâm, Đảng sẽ bổ sung cương lĩnh phát triển đất nước và có thể sẽ sửa đổi đáng kể hiến pháp. Việt Nam cần những thay đổi nào ở việc sửa đổi hay ban hành một bản hiến pháp mới? Đây là một câu hỏi lớn. Tuy nhiên, chúng ta có thể từng bước giải quyết câu hỏi này. Trước tiên, bạn có thể cần biết vì sao Việt Nam có nhiều bản hiến pháp. Có thể bạn đã biết hiến pháp là một bộ luật cơ bản của một đất nước, quy định về cách mà đất nước đó vận hành. Nhưng không dừng lại ở đó, hiến pháp còn là cách mà một đất nước giới thiệu, xác định vị trí của mình trước quốc tế. Hiến pháp đầu tiên của Việt Nam được ban hành vào năm 1946. Một số điều trong bản hiến pháp này được thiết kế theo mô hình của phương Tây. Tuy nhiên, bản hiến pháp năm 1946 chưa bao giờ được thực hiện do chiến tranh Đông Dương bùng nổ. Một bài báo năm 1954 cho biết Trung Quốc Cộng sản muốn Việt Nam đánh bại Pháp và lật đổ chính quyền Bảo Đại nhằm khẳng định một chiến thắng vang dội của phe Cộng sản tại Đông Á. Trung Quốc do đó đã viện trợ dồi dào cho lực lượng của Hồ Chí Minh, khiến Việt Minh ngả hẳn về phe Cộng sản. Sự viện trợ lớn của Trung Quốc đã giúp Việt Minh thắng Pháp trong trận Điện Biên Phủ. Chiến thắng này giúp Việt Minh giành được tính chính danh, trở thành lực lượng lãnh đạo chính quyền ở miền Bắc. Trước việc phe Cộng sản sử dụng Bắc Việt để bành trướng quyền lực, Mỹ bắt đầu viện trợ cho miền Nam Việt Nam để trở thành một thành trì ngăn chặn chủ nghĩa Cộng sản tràn xuống Đông Nam Á. Năm 1956, Thủ tướng Trung Quốc Chu Ân Lai nói Trung Quốc có trách nhiệm viện trợ cho Bắc Việt. Đến năm 1959, miền Bắc đã ban hành một bản hiến pháp mới theo chế độ xã hội chủ nghĩa. Bản hiến pháp năm 1959 tiếp tục chính danh hóa sự lãnh đạo của Hồ Chí Minh và các nhà chính trị cộng sản bằng sứ mệnh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, đưa miền Bắc tiến lên chủ nghĩa xã hội, thiết lập mô hình kinh tế kế hoạch do nhà nước điều hành toàn diện. Bản hiến pháp này cũng xác định lập trường của miền Bắc là chỉ hợp tác với các nước xã hội chủ nghĩa. Việc trở thành một nước xã hội chủ nghĩa và tiếp tục mục tiêu đánh Mỹ đã giúp miền Bắc có được nguồn viện trợ của Trung Quốc trong suốt thời kỳ chiến tranh Việt Nam. Năm 1971, Bắc Kinh và Hà Nội ra thông cáo chung khẳng định Trung Quốc bất kể các khó khăn và sự hy sinh của mình cũng sẽ giúp đỡ toàn diện Bắc Việt nếu Mỹ tiếp tục mở rộng chiến tranh ở Đông Dương. Trung Quốc cho rằng Mỹ can thiệp quân sự vào Lào, Campuchia sẽ đe dọa trực tiếp đến an ninh của Bắc Việt, đồng thời là an ninh của Trung Quốc. Năm 1975, khi chế độ Việt Nam Cộng Hòa sụp đổ, miền Bắc chiếm miền Nam, chính quyền bắt đầu cải tạo miền Nam, thiết lập chế độ xã hội chủ nghĩa trên toàn đất nước. Mục tiêu này cùng với biến động của thế giới đã đưa Việt Nam đến thập kỷ thảm họa. Sau năm 1975, Việt Nam đã bắt tay với Liên Xô để nhận viện trợ về quân sự và kinh tế. Tuy nhiên, Liên Xô lúc bấy giờ là kẻ thù số 1 của Bắc Kinh, nên Việt Nam cũng trở thành kẻ thù của Trung Quốc. Sự thù địch này đã khiến cộng đồng người Hoa ở Việt Nam bị ảnh hưởng nặng nề. Chính quyền Việt Nam bắt đầu xem người Hoa là mối đe dọa đến an ninh quốc gia. Nhiều chính sách đã được triển khai nhằm kiểm soát triệt để người Hoa như bắt họ gia nhập quốc tịch Việt Nam, tịch thu tài sản, cản trở công việc kinh doanh. Nhiều gia đình người Hoa bị đưa đến các khu kinh tế mới. Chính quyền đã đóng cửa các trường học người Hoa và từ chối cho con em của người Hoa nhập học. Trong khi đó, Việt Nam giải thích rằng những biến cố mà người Hoa gặp phải là do công cuộc cải cách xã hội chủ nghĩa ở miền Nam, chứ không phải đàn áp có mục tiêu vào người Hoa. Một người Hoa ở thành phố Hồ Chí Minh nói rằng chính quyền Việt Nam không trục xuất người Hoa nhưng làm cho họ không thể sống nổi. Năm 1978, hàng trăm nghìn người Hoa ở miền Bắc đã vượt qua biên giới để về Trung Quốc. Ở miền Nam, người Hoa ra đi bằng thuyền đến các nước Đông Nam Á. Vào tháng 7 năm 1978, Trung Quốc tuyên bố dừng mọi viện trợ cho Việt Nam và rút các kỹ sư trở về nước. Phó Thủ tướng Trung Quốc Đặng Tiểu Bình nói Trung Quốc đã viện trợ cho Việt Nam 18 tỷ đô la trong suốt 20 năm. Liên Xô ngay lập tức tuyên bố sẽ ủng hộ Việt Nam chống lại hành động tấn công và tống tiền của Trung Quốc.
Cuối thập niên 70, Trung Quốc đã tấn công biên giới Việt Nam sau khi Hà Nội tấn công vào chế độ Pol Pot do Trung Quốc hậu thuẫn ở Campuchia. Năm 1980, mỗi ngày Liên Xô đổ vào Việt Nam khoảng 3 triệu đô la. Không lâu sau, quân đội Việt Nam trở thành quân đội đông thứ 6 trên thế giới với 1,26 triệu người. Cũng trong năm 1980, Việt Nam thông qua bản hiến pháp mới nhằm thực thi chủ nghĩa xã hội một cách toàn diện tại Việt Nam. Nhà nghiên cứu Bùi Ngọc Sơn cho rằng hiến pháp năm 1980 của Việt Nam đã tuân thủ nghiêm ngặt truyền thống hiến pháp của Liên Xô. Bản hiến pháp này đã cho ra đời điều 4 về sự lãnh đạo độc quyền của Đảng Cộng sản Việt Nam. Tuy nhiên, đến giữa thập niên 80, nguồn viện trợ của Việt Nam gần như không còn nữa do Liên Xô và khối xã hội chủ nghĩa suy yếu. Việt Nam nợ Liên Xô khoảng 3 tỷ đô la, phải gửi hàng hóa, lao động sang làm việc để trả nợ. Nguồn viện trợ bị cắt, chi phí cho quốc phòng quá lớn, nền kinh tế tập trung thất bại, người dân bỏ nước ra đi, kinh tế Việt Nam gần như kiệt quệ. Trong khi đó, Việt Nam vẫn sa lầy vào cuộc chiến tại Campuchia, dẫn đến việc bị cấm vận và bị các nước xa lánh. Tuy nhiên, khi đất nước ngày càng tiến gần đến bờ vực sụp đổ, các nhà lãnh đạo Cộng sản Việt Nam đã kịp từ bỏ giáo điều xã hội chủ nghĩa về chính sách kinh tế. Năm 1986, những nhà Cộng sản Việt Nam đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh đã quyết định đổi mới nền kinh tế, hợp tác với tất cả các nước. Do chính sách này trái với hiến pháp năm 1980, nên Đảng ban hành hiến pháp năm 1992 để thay thế. Theo hiến pháp mới, Việt Nam chính thức từ bỏ nền kinh tế bao cấp, chuyển sang nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Hiến pháp năm 1992 đã đánh dấu giai đoạn Việt Nam dồn toàn lực vào phát triển kinh tế và muốn trở thành bạn bè của các nước. 2 năm sau, Mỹ bình thường hóa quan hệ với Việt Nam. 1 năm sau, các nước Đông Nam Á kết nạp Việt Nam vào khối ASEAN. Bản hiến pháp này cũng mở đầu đường lối ngoại giao cây tre của Việt Nam. Do đó, hiến pháp năm 1992 đã duy trì tính chính danh của Đảng với sứ mệnh chính là giúp đất nước phát triển kinh tế, hội nhập với thế giới. Thưa các đồng chí, theo quy định của điều lệ Đảng, hôm nay chúng ta tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 để thông qua cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội. Năm 2011, Đảng Cộng sản Việt Nam đã sửa đổi cương lĩnh xây dựng đất nước của mình, trong đó nhấn mạnh vào dân chủ trực tiếp, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, bảo vệ quyền con người. Mặt khác, Việt Nam đã trải qua nhiều vụ tham nhũng nghiêm trọng, trong đó có cả vụ án dính dáng đến cả thủ tướng như Vinashin, Vinalines, làm ảnh hưởng đến lòng tin của người dân vào Đảng. Đây là 2 trong số các lý do chính khiến Đảng quyết định sẽ sửa đổi hiến pháp nhằm tái khẳng định quyền lãnh đạo của Đảng đối với đất nước. Tuy nhiên, theo nhà nghiên cứu Bùi Ngọc Sơn, các lãnh đạo Đảng đã xác định rằng hiến pháp năm 2013 sẽ không có những thay đổi đáng kể. Do vậy, cần phải nhấn mạnh vào tiến trình ban hành để tạo sự đồng thuận trong xã hội. Do đó, các đại biểu Quốc hội và người dân được phép thảo luận về tất cả các vấn đề, kể cả vai trò lãnh đạo độc quyền của Đảng đối với đất nước, lập tòa án hiến pháp. Việc này đã tạo ra một phong trào lập hiến sôi nổi. Đến cuối cùng, hiến pháp năm 2013 vẫn giữ nguyên những vấn đề cốt lõi của thể chế xã hội chủ nghĩa như Đảng độc quyền lãnh đạo đất nước, kinh tế nhà nước giữ vai trò lãnh đạo, quân đội trung thành với Đảng, quyền sở hữu của nhà nước về đất đai và các tài nguyên thiên nhiên khác. Hiến pháp năm 2013 tồn tại trong suốt thời kỳ lãnh đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Sau khi ông qua đời, người kế nhiệm ông là Tổng Bí thư Tô Lâm đã xác định cho Đảng một sứ mệnh mới, đưa đất nước trở thành một nước có thu nhập cao. Và sứ mệnh này dẫn tới việc sửa đổi, có thể là thay thế hiến pháp một lần nữa. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Nếu như bạn có bất kỳ thắc mắc nào, hãy để lại câu hỏi của các bạn trong phần bình luận. Chúng tôi sẽ cố gắng giải đáp trong những video tiếp theo. Và nếu như các bạn thấy video có ích, hãy cân nhắc đăng ký thành viên để được hưởng quyền xem trước. Hoặc các bạn cũng có thể ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn nút cảm ơn và Super Thanks. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.